kids. Now I'm going to help you to review your previous lesson. Cô chào các bạn nhỏ nhé. Cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập lại nội dung bài trước ạ. Watermelons are so delicious. Delicious. We have a Vietnamese story about watermelons called The Story of My Auntie. Oh, really? What happened in the story? First, King Hung ordered my auntie and his family to live on an island. The island was very far away. Then one day, Auntie found some black seeds and he grew them. The seeds gave watermelons. Next, Auntie's family exchanged the watermelons for food and drink. Oh, they were lucky in the end, right? In the end, King Hung heard about the story and he let Auntie and his family go back home. Đó là nội dung về câu chuyện của My Auntie ạ. Các bạn lưu ý một số cái từ vựng sau các bạn hay đọc chưa đúng ạ? Delicious, delicious. Cold, cold. Happened, happened. Ordered, ordered. Far away, far away. Grew, grew. Found, found. Exchanged, exchanged, exchanged. Heard, heard about, heard about, heard about. Đó là nội dung ở phần lesson 1 ạ. Bây giờ cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập tiếp ở phần số 5. Đó là câu chuyện về nàng công chúa và chàng hoàng tử, đúng không ạ? First, you have done this one in class, right? Các bạn đã hoàn thành cái bài này ở trên lớp rồi đúng không ạ? Bây giờ cô giáo sẽ giúp các bạn đọc lại cái nội dung câu chuyện này. Okay, now listen to me and then practice. Các bạn sẽ lắng nghe cô giáo đọc và sau đó các bạn sẽ luyện tập nhé. Many years ago, there was a very beautiful princess who lived in a castle. The princess had a problem with her legs and couldn't walk. One day, a prince visited the castle and met the beautiful princess. He gave her an apple and said, "This magic apple can make you walk." The princess was very happy. She ate the apple. Then, the next morning, she got up and was so surprised because she could walk and run and dance. In the end, the prince and the princess got married and lived happily ever after. Các bạn lưu ý một số cách đọc của một số từ sau ạ. Castle, castle. Problem, problem. Couldn't walk, couldn't walk. Met, magic apple, magic apple. Surprised, surprised, surprised. Lived happily ever after, lived happily ever after. Got married, got married. Ok. Bây giờ cô trò chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang lesson 2 ạ. Với nội dung hỏi và trả lời về đặc điểm tính cách của nhân vật nào đó trong truyện, đúng không ạ? Now listen to me. Em sẽ lắng nghe cùng cô giáo nha. What are you doing, Linda? I'm reading The Golden Star Fruit Tree. Oh, I read it last week. What do you think of the two brothers? I think the older brother is very greedy. Yeah, you're right. How about the younger one?
He's very kind. Do you like the story? Yes, I do. We can learn a lesson from it. Don't be so greedy. Ở phần này các bạn lưu ý các phát âm một số từ ạ. Golden star fruit tree. Golden star fruit tree. Greedy, greedy. Kite, kite. Red, red. Ok. Các bạn sẽ chuyển sang phần tiếp theo, đó là phần point and say ạ. The mouse, intelligent. The mouse, intelligent. My Aunt Tim, hardworking. The older brother, greedy. The older brother, greedy. Snow White, kite, kite. Mỗi câu hỏi và trả lời về suy nghĩ của mình về nhân vật của bạn mình về nhân vật nào đó, nhân vật chuyện nào đó, chúng ta sẽ có một câu What do you think of? What do you think of the mouse? I think it is intelligent. What do you think of Aunt Tim? I think he is hardworking. What do you think of Snow White? I think she is kind. Đó là nội dung của bài tuần trước. Các bạn sẽ ôn tập, luyện đọc lại các nội dung bài, viết từ vựng. Và buổi sau cô giáo sẽ kiểm tra các bạn trên lớp nhé. Goodbye!